Hello, xin chào mừng tất cả các bạn. Mình là Bòn đây, chào mừng tất cả các bạn đến với kênh của mình. Và hôm nay mình sẽ giới thiệu cho tất cả các bạn biết về công việc của mình hiện tại đang làm tại Nhật Bản như thế nào và chỗ mình làm việc như thế nào, thì đi theo Bòn nha. Và hiện tại thì Bòn đang đứng trước công ty nè, chắc này là đang dần nghỉ trưa. Đây là công ty của mình, đang đi vô chỗ công ty của chỗ mình đang làm việc. Và giới thiệu sơ cho mấy bạn biết, đây là những chiếc xe mà đã cũ rồi nè, này đang chuẩn bị đậu đây để chuẩn bị gã máy gã ra nha bạn. Những chiếc xe này đã hết hạn sử dụng rồi. Thì những chiếc xe tải này ở Nhật Bản thì có hạn sử dụng là khoảng 20 năm nha các bạn. Hết 20 năm thì những chiếc xe này dù mới hay cũ thì cũng đem vô đây là gã tất cả lại hết nha, gã ra hết, không có còn sử dụng được nữa nha. Đây là những chiếc xe đã hết hạn sử dụng rồi nè, thì để đây để chuẩn bị đem vô trong đó đó. Trong đó có một chiếc xe đang gã đó các bạn. Các bạn thấy những chiếc xe này còn mới không? Đây, hiện tại thì mình đang đứng trước chỗ bên cái xưởng của công ty mình đó, là chỗ này là Lee-Seiku. Đây là tên của công ty của mình đây. Đó là tên của giám đốc của mình đó. Bên đây là chỗ này, xưởng này là Lee-Seiku, có nghĩa là bên đây là xưởng, theo tiếng Việt của mình gọi là xưởng đồ cũ các bạn. Đây là những cabin nè, cabin của những chiếc xe ngoài đó đó. Ví dụ như những chiếc xe mà cũ đã hết thời hạn sử dụng á, là người ta sẽ tháo ra như vậy nè. Đây là những cabin mới á, còn sử dụng người ta sẽ tái chế lại và lấy lại như vậy là để sẽ bán lại cho khách. Còn những cabin mà nó hư quá không còn sử dụng được nữa thì sẽ gã ra hết tất cả và đem đi bán sắt dụng nha các bạn. Còn những cabin này là còn mới, còn sử dụng được nên là sẽ để vào này để cho nếu mà khách mua thì sẽ đi đem bán cho khách. Còn nãy mấy chiếc xe trước đó là những chiếc xe đó là chuẩn bị đem vô đây nè. Đó, đem vô trong chỗ này nè là tháo ra. Đó, chiếc xe này, chiếc xe bự bành kia nè các bạn thấy mới chát không? Là sẽ gã cả toàn bộ nha các bạn. Để hồi mình vô chỗ mình quay tỉ mỉ các bạn coi. Nó đây là không gian trước công ty của mình. Bên đây là hiện tại công ty của mình thì có 3 cái chi nhánh và một cái trụ sở chính nha. Bên đây gọi là cái xưởng đồ cũ, còn cái xưởng phía bên kia là xưởng sửa chữa và bảo trì. Như bên Việt Nam mình gọi là đăng kiểm rồi đó bạn, kiểm tra xe rồi đó, với bán sản phẩm. Thì công ty mình nó kinh doanh là đa dạng lắm. Mua xe cũ rồi, mua những xe này là những công ty mua lại nè, rồi đem vô để đem vô đây gã nè bạn. Đó, thì vô đây mình giới thiệu cái xe bạn này, cái xe này đang gã nè. Đó, bạn thấy chiếc xe còn mới chát không? Này sẽ gã ra hết toàn bộ các bạn, sẽ gã ra bánh xe, là mâm rồi sẽ lấy lại và sơn lại, động cơ lấy lại, hộp số lấy lại nha. Còn 3 cái sắt này là sẽ cắt ra từ khúc bán sắt dụng. Như thùng này còn mới thì sẽ cần người ta sẽ lấy và tái chế lại. Chiếc xe này là 10 tấn nha mấy bạn. Các bạn, chỗ làm việc mình ở trên tầng 2 đó. Khi mà gã ra thì sẽ lấy động cơ như vậy nè, sẽ để đây đó, hộp số sẽ để đây và những sắt dụng sẽ giam dục ở bên kia, được cái động sắt dụng. Chỗ đó là để bình ắc quy. Còn mấy chỗ này là dụng cụ để làm thôi các bạn, không có gì hết. Đây là đồ nghề. Chỗ làm việc của mình ở trên tầng 2 nha, để mình quay sơ cho các bạn coi mấy chỗ này rồi mình sẽ lên cảnh giới thiệu công việc của mình cho mấy bạn biết. Còn chỗ này là dùng để kết nước nè, kết nước sẽ bỏ nè. Đây là những đồ nhôm. Còn chỗ này là để dây điện cũ, dây điện cũ. Những này là để lên để bán lại các bạn. Thì xe gã ra cái nào mà mới còn sử dụng được mình sẽ bán đồ cũ, còn cái nào không sử dụng được thì mình đem qua mình bán sắt với nhôm thôi. Đó, như cabin mới ở đây thì sẽ đem ra bán, còn bán được nè. Theo mình biết, mình có hỏi thì một cabin như bán lại là khoảng chừng 30 đến 40 man, là tầm khoảng từ 60 đến 80 triệu một cái đầu vậy nha bạn. Cái đầu cabin như vậy. Còn phía bên trong kia thì hộp số rồi kia nhiều lắm, sản phẩm cũ đó. Kia nhiều lắm, để bữa nào mình sẽ quay cho bạn xem. Nay trưa gần trễ, gần hết giờ rồi. Mình làm việc rồi, thôi giờ mình lên tới chỗ mình làm việc nha. Chỗ mình làm việc là phía tầng trên đó đó. Chỗ mình làm việc nhỏ thôi, không có lớn. Tại giờ mình lên cầu thang nha. Đây, mình để bật công tắc điện lên sáng cho các bạn coi. Đó, sáng lên rồi đó. Đó, cái chỗ mình làm việc lên đây là trên cái khu này là chỗ làm việc của mình. Còn cái chỗ này là dùng để cái cabin nãy mình giới thiệu cho các bạn nè, là cabin này không còn sử dụng được nè, là sẽ đem lên đây. Đó, tháo qua banh chành như thế này thấy không? Là sẽ đem để bán sắt dụng nha các bạn. Là cabin này không còn sử dụng được nữa.
là những cái cabin đó, cabin ở dưới đó đó. Ví dụ như cabin nó không xài được thì sẽ đem lên đây. Còn đây là những đồ nghề của chỗ mình làm việc. Đây là cái dàn để đựng máy các bạn, máy để lên đây nè. Rồi mình sẽ đi vô giới thiệu sơ chỗ làm việc của mình như này. Đây là chỗ xung quanh có chỗ của mình đang làm việc. Chỗ mình thì chuyên về gã máy và gáp máy, gã hộp số, gáp hộp số thôi nha các bạn. Đây là một cái chỗ làm việc của bác Molita Sàn. Thì hiện tại bác đang gáp cái hộp số Hino nè các bạn. Bác gáp cũng gần rồi các bạn. Gọi gì quên người ta. Bánh răng tốc độ nè các bạn, là cái công gọi bên Việt Nam mình gọi là cái công tơ mét á. Rồi gắn cái này vô nó rồi. Cái này là hộp số Hino các bạn. Hộp số Hino này thì có 6 số tế và 1 số lùi. Đó. Là gáp lại xong rồi sẽ đem bán và bán cho khách. Đây mình sẽ giữ giới thiệu nó chỗ bác bạn. Đây là cái bàn làm việc của bác. Còn cái đây là giới thiệu cho bạn, đây là cái cần siết lực nè các bạn. Đó. Nè, đây có số trên đây trơn nè. Nè các bạn thấy có số của lực trên đây nha. Nè, khi mình siết một con ốc gì đó là mấy con ốc này đều có lực hết nè. Ví dụ như con ốc này là siết khoảng 49 đến 50 là lực nè, Newton đó. Là khi siết có lực sau mình siết xong á, mình sẽ đánh dấu như vậy nè. Những con nào mà không đánh dấu á là những con nó chưa có siết nha. Ví dụ như mỗi lần siết là bác đều siết có mấy con này siết là có lực hết nha các bạn. Nghe siết xong rồi bác đánh dấu chân nè. Đó. Đây là bàn làm việc của bác Molita Sàn. Còn đây là tài liệu để khi mình gáp mình không biết mình xem theo nó sẽ chỉ hết như nào. Còn bên đây là tiếng Nhật, còn bên đây là hình ảnh. Đó, đây là tài liệu thôi. Nói chung bên đây là người ta gáp là ta nhìn sách hết trơn nha bạn, chứ không có nhớ nha. Người ta làm việc rất là tỉ mỉ, không vừa ẩu tả nha, người ta làm từ ly từ tí nha. Nói chung là gáp cái này thì cần độ chính xác rất là cao, chịch một tí cũng không được. Nên lực siết của những con mà ốc mà 8 ly 10 ly đồ lực 5 hoặc 10 là cũng phải siết đúng lực chứ không được mà thiếu hoặc là dư. Đây là cái bàn dùng để những sản phẩm của máy thôi. Còn chỗ này là cái bàn để ép nha các bạn. Bàn ép để ép hộp số, tháo hộp số ra đó. Này máy nén kỷ lực. Còn cái đây là cái bình chạy hơi để sử dụng mà khi tháo hoặc là gáp máy rồi đó. Khi mà hết hơi thì sẽ có bật là cái bình này. Ở đây là cái máy mà cái máy này gọi là cái máy ở dưới đó, kia tháo các bạn, nó bị hư á thì sẽ đem lên đây nè, thấy không bạn, thấy không, nhớt nó chảy nhớt ra trơn nè. Là những cái máy này là người ta đã dùng cái máy tính, người ta đã kiểm tra rồi, nó sẽ không có sử dụng được nữa, nên là sẽ đem lên chỗ tôi và tháo ra tất cả cả. Ví dụ như đây là cái máy đang đây là bàn làm việc của bác Nakajima-san hay thì bác sẽ tháo ra như vậy nè, sẽ kiểm tra những cái linh kiện nào còn xài được thì sẽ để lại, mà linh kiện nào không xài được thì sẽ dục đi các bạn và sẽ thay bằng linh kiện mới. Đó thì công đoạn đang tháo cũng được khoảng 30% rồi. Này sẽ tháo ra và kiểm tra như vậy đó. Thì công việc của chỗ của mình là như vậy đó. Bạn thấy không, là nó dơ hết trơn nè. Còn đây là hộp số Isuzu. Hộp số này cũng bị hư nha các bạn, sẽ đem lên đây và sẽ đem những cái gì mà hư á sẽ đem lên chỗ mình hết và sẽ tháo ra và kiểm tra lại, và kiểm tra xong rồi cái nào hư thì mình sẽ thay và gáp lại thành cái hộp số hoàn chỉnh và đem đi giao cho khách. Ví dụ như những chiếc xe dưới đó đó là sẽ khi tháo ra thì sẽ kiểm tra cái hộp số động cơ, nếu mà nó có trục trặc gì á thì sẽ đem lên đây, còn nếu mà không có trục trặc gì á thì người ta sẽ rửa sơ ngang và xịt một lớp sơn chống sét và đem đi bán cho khách. Còn nếu mà có trục trặc thì sẽ đem lên tất cả lên đây ha. Ví dụ như cái hộp số này bị hư ha, như cái động cơ bên đó cũng bị hư, đó là sẽ đem hộp cơ này đang tháo. Còn đây là cái guộc của hộp số mà Hino bên kia nè, đây là cái guộc của nó này, sẽ tháo cái gì nè, đây cái vỏ nè các bạn, thấy cái vỏ không, cho các bạn xem đó, đây là cái vỏ của nó đây. Còn đây là cái guộc của nó, đây bánh răng nào, khi mình tháo ra đó mình sẽ kiểm tra toàn bộ tất cả các răng nha. Nếu mà nó có bị gãy, trục chặt, mớp méo gì đó thì mình sẽ dục bỏ, mình thay nghe, mình không được để nha các bạn. Phải kiểm tra rồi xong nếu mà nó có trục chặt thì sẽ thay.
Đó, đây là tài liệu để gáp thôi, gã và gáp, nó chỉ mình cách gã và gáp. Còn cái này là cái bư hin nè, bư hin để thay các bạn, là những nào hư, hộp số mà bị hư á, thì sẽ thay những bằng sản phẩm mới á. Còn chỗ này là hộp dụng cụ thôi. Đây, đây là khẩu nè, còn đây là vít, kìm, đây hộp dựng đồ nghề thôi, không có gì hết. Ở đây cần siết cây, đây là cái cần siết lực nhỏ nè. Đó, các bạn thấy không, đủ loại hết. Tại trên mình nó làm là đa dạng máy nha các bạn, Isuzu, Hino, Mitsubishi, tùm lum máy hết, nên là những con ốc nó sẽ tùm lum hết chứ không có cái nào giống cái nào hết, nên là đồ nghề rất là nhiều. Còn đây là cờ lê thôi. Còn đây là bàn làm việc của mình nè. Đó, thì chỗ mình thì vừa tháo xong cái máy Hino 4 máy. Bên đó là cái máy, bên đó là máy Hino 5 máy nha các bạn. Còn đây là 4 máy. Thì cái máy này thì đã một cái piston đã bị hư rồi, thì tháo dục rồi. Bên đó là cái cốt máy. Còn cái máy với cái đầu quy lắp á, thì đã đem đi đem đi chỗ khác kiểm tra rồi, cái đi kiểm tra coi nó có bị nứt hoặc là nó có bị xì chỗ nào không thì người ta sửa lại. Bên mình không có kiểm tra cái đó. Khi mà kiểm tra xong thì sẽ đem về đây và sơn lại mới và chuẩn bị gáp vô, gáp thành một cái động cơ mới và đem đi kiểm tra. Chỗ ở đây thì không có đề máy nha các bạn. Khi mà gáp xong một cái máy hoàn chỉnh thì sẽ đem ra Nanco đề. Nanco là ở dưới ngoài cảng biển của Osaka, tại vì ở đây là cái trung tâm thành phố nên rất là ồn ào, nên là khi mà đề máy đây thì ồn ào nên không có được, nên phải đem đi xuống Nanco đề kiểm tra dưới. Nếu mà nó ok á thì thôi, còn nếu không mà ok thì sẽ đem về đây một lần nữa và tháo ra kiểm tra coi chỗ nó bị trục trặc ở chỗ nào. Thì công việc của mình sơ sơ như vậy đó. Đây là những cái linh kiện của máy tháo ra và rửa sạch như thế này đây. Đó, những linh kiện này đã tháo ra và rửa sạch, sơn lại nè các bạn. Nó mới chát như vậy nè, các bạn thấy mới chát không? Đây còn đây là những chi tiết này chưa có rửa nè, nên nó còn dơ nè. Nè cho các bạn coi nè, nó dơ vậy nè, khi mà làm rửa rồi nó sẽ trắng mới như thế này. Đó, hai cái bạn cho bạn phân biệt thấy không? Người Nhật người ta rất thích là sự sạch sẽ nha các bạn, cái gì đẹp là làm sạch sẽ là người ta chịu à. Đó, đây là những linh kiện của máy thôi, tháo ra thì mình để lên tất cả bàn để không quên các bạn, để không bị nhầm lẫn. Như những mấy con ốc đó nè là đều mài lại hết thấy không, để từng riêng từng cái chứ không để chung với nhau, để chừng nó bị lộn. Ống ốc nó sẽ có kích thước dài ngắn khác nhau nên là sẽ để riêng như vậy nè, để mới khi mình gáp là không bị lộn những con ốc. Đây là những ống dầu thôi, là cam, này là bánh răng. Đó, ốc là sẽ để vô hộp, từng hộp chân các bạn, không có để chung nha. Còn đây là kim phun. Kim phun này thì sẽ thay kim phun mới chứ không có xài lại các bạn. Khi tháo ra là kim phun, tất cả kim phun đều dục hết, không có xài. Cũng giống như cái bơm dầu á, này đây con gọi bên mình gọi là con heo dầu á, đều thay lại mới hết, không có sử dụng nữa. Thì nói chung thì bên đây gọi là gã máy giống như của bên mình Việt Nam mình gọi là làm máy các bạn. Thì nó cũng công việc nó cũng tương tự, nhưng mà cái cách làm việc của người ta thì nó tỉ mỉ hơn thôi. Sản phẩm của máy mà tháo ra để trên đây, để lên chỗ này. Đó, bánh chớn rồi nè, bánh răng, ống dầu rồi đó thì để trên đây, khi mà cần tới thì là tìm. Còn cái chỗ này là tủ lạnh để sử dụng chung. Trên đây thì hiện tại chỗ này làm việc thì có 4 người các bạn, tôi với bạn tôi với hai bác này, bác Morita San với Nakajima San là 2 người, là 4 người, 2 người Nhật và 2 người Việt Nam. Này cái tủ lạnh này để xài chung. Đó, chỗ này để nước uống thôi, này chai nước của tôi nè. Còn cái bình này là để chứa nhớt cặn thôi, kháo ra thì nhớt cặn sẽ đổ vào đây. Còn cái máy này gọi là máy Bulessa, tiếng Nhật gọi là Bulessa các bạn, là để sử dụng để rửa những chi tiết nhôm á. Những chi tiết nhôm như vậy nè, cái này là sử dụng Bulessa nè, nó sẽ mới như vậy nè bạn, giống như cái cũ nãy vậy đó, thì sử dụng Bulessa sẽ mới vậy. Còn cái máy này là dùng để rửa những chi tiết mà dính nhớt, dơ, dính tắc rồi đó thì sẽ rửa cái này, nhưng mà với kích thước nhỏ nhẹ nha các bạn, nặng thì không rửa được, nặng nên nó hư nha. Tại chỗ này nó chịu là nó có lực nè, để xuống nó sụp xuống đó, nặng quá là sụp, giống như máy rồi thì sụp. Còn những chi tiết nào mà lớn nặng rồi thì rửa bằng cái máy này. Đây cái máy này cũng rửa bằng nhớt, thì rửa bằng cái máy này. Đó, cũng sắp tới giờ làm việc rồi, thôi Bòn xin kết thúc video tại đây nha. Hẹn gặp lại mấy bạn ở video tiếp theo.
Mấy bạn thấy video hữu ích thì nhớ đăng ký kênh và chia sẻ video giúp Bòn nha. Mấy bạn mà muốn biết thêm chi tiết về sửa chữa bảo dưỡng ô tô ở Nhật Bản như thế nào thì mấy bạn cứ comment dưới video giúp mình nha. Mình sẽ quay chi tiết hơn cho mấy bạn xem. Thì mình nghỉ trưa này thời gian không có dài nên mình quay sơ sơ cho mấy bạn xem vậy thôi. Chào tạm biệt mấy bạn, hẹn gặp mấy bạn ở video tiếp theo. Nhớ đăng ký cho kênh cho mình nha. Chào tạm biệt các bạn.